Dạ em xin chào tất cả anh em đang xem live trên kênh YouTube Thịnh Zippo của em. Hôm nay thứ sáu ngày 6 tháng 6, em lên cho anh em tiếp tục anh em lên cho anh em thêm một lô hàng mọi thuốc nữa ha. Bên em là chuyên dòng mọi thuốc nha anh em. Quy tắc giao dịch bên em là nhận chuyển khoản cọc đi hàng nha anh em, cọc 100k cộng phí ship, chưa khoản đủ thì em bao ship nha. Anh em nào xem kênh thấy hay thì cho em xin một lượt đăng ký kênh nha anh em. Anh em nào chưa đăng ký kênh thì cho em xin một lượt đăng ký kênh. Em cảm ơn anh em rất là nhiều. Sẵn tiện anh em xem clip á, anh em tiện tay anh em tích vào cái phần like ở phía bên dưới video nha anh em. Tích vào phần like cho em xin một lượt like ủng hộ em nha. Em cảm ơn anh em rất là nhiều luôn. Rồi sau đây thì em cũng xin phép lên hàng luôn. Rồi em lên đầu tiên em lên là con này nè, con này hay lắm nè anh em ơi. Em lên cho anh em chủ đề Army nha anh em nha. Đó, quân sự nha anh em. Đó là anti-wear nha, chủ đề quân sự. Đó, nhưng mà đặc biệt cái con này là nó là dòng của Nhật nha anh em nha, chứ không phải dòng chính hãng nha. Zip này zip Nhật nha anh em nha, zip Nhật, nhưng mà cái chủ đề ác lắm, chủ đề đúng ác luôn. Nó kiểu giống như là hạt lay vậy anh em, nhưng mà không phải hạt lay nha, nó là dòng quân sự Army. Logo quân sự đây, nguyên cái em luôn Army, rất đẹp nha anh em. Cái này dành cho anh em nào sưu tầm nha. Nó sử dụng bánh xe xỏ chỉ nha anh em nha, bánh xe xỏ chỉ, ruột của nó là chữ không nha, một mặt chữ nha. Một mặt chữ. Cây này cứng cáp lắm anh em ơi, cứng cáp lắm. Zippo Nhật nha anh em nha. Bánh xe bén tổng thể ok nha. Đó, cái này bán vui vui cho anh em ha. Bán vui vui cho anh em 200 nha anh em nha, 200. Cái này có bị gít tí anh em chế nhớt vô, chế nhớt mới vô, chế nhớt mới vô là nó ok hết anh em ha. Đó, cái này 200 nha anh em, 200. Đó. Rồi em lên mẫu số 1 nha. Mẫu số 1 em có một cây em dán màn ra thử. Mẫu số 1 em có một cây 7 màu nha anh em, titanium hay gì á, titan nha anh em nha. Sản xuất 505 nha, tình trạng ok đẹp. Lớp mạ còn nguyên nha anh em nha, lớp mạ nói chung là còn nguyên luôn á, lời lối nghiêm chỉnh nè. Emblem design nha anh em nha, emblem dán thêm nha. Đó, emblem khảm men. Các bề mặt ngoài thì nó rất là ok. Bánh xe bén, bánh xe bén âm hay nha anh em. Ruột 2005, vỏ 2005, vỏ ruột trùng nha anh em. Tổng thể của nó là nguyên zin nha anh em nha, nguyên zin chưa qua sửa chữa thay thế. Cái này nói chung là không cắn mốc luôn nha anh em. Dăm li ti nhẹ nhẹ thôi, nhìn kỹ mới thấy nha anh em nha, đầu tâm thôi, đó, chút xíu dưới đó thôi. Ngoài ra thì nó rất là ok. Mở ra nó chói quá, đóng lại đi. Nó rất là ok luôn. Rồi em giao lưu với anh em mẫu số 1 nha. Mẫu số 1
titanium. Mẫu số 1 em giao lưu với anh em 380 nha, 380. Rồi em mẫu số 2. Mẫu số 2 em có cây này cũng rất là đẹp luôn nè anh em. Cây này được cái này cái kiểu như là mã sapphire vậy anh em ạ. Nhìn không ra luôn. Sơn thì chắc cái này là sơn tĩnh điện của anh em ha. Sơn tĩnh điện á là một loại sơn bám sơn lâu nha anh em, lâu chốc nha anh em nha. Saki vodka đời đầu 01 luôn nha anh em, nhém là mã luôn. Cái này nó sử dụng guộc màu xanh nha anh em nha, guộc màu xanh 01 nè, cái lớp xanh xanh này nè, lớp này nè. Anh em về anh em chán lớp xanh này đánh ra lấy tẩy sơn nhúng vô chút xíu là tự động nó chốc ra, lã trong rồi nó gục trắng nha anh em nha. Nhưng mà để cái màu xanh này hay, nó hiếm gặp lắm anh em. Đó, gục Mỹ nha anh em nha, chứ không phải gục tào lao đâu nha anh em. Cái này nếu mà còn mới nó mắc tiền lắm. Vỏ gục trùng 01 nha anh em nha, trùng 01. Bánh xe bén tổng thể nguyên zin nha anh em. Góc cạnh liền lạc nha. Màu xanh mà dạng như màu xanh nhìn rất là kích thích luôn anh em. Anh em thấy hợp thì đưa nó về đội luôn. Rồi em lên mẫu số 2 nè, mẫu số 2 là 380 luôn nha anh em. Rồi em lên mẫu số 3 nha. Mẫu số 3. Mẫu số 3 em có một cây niêu phủ sơn nha anh em nha. Niêu 2014 nha anh em. Lộn 2011 chứ, 2011. Trình dạng là niêu nha anh em. Còn tem đỏ. Trình dạng niêu còn tem đỏ nha anh em. Số 3 em giao lưu với anh em cây này là 380. Rồi em lên mẫu số 4. Dòng Wintiger nha anh em. Wintiger, cái lớp này lớp bụi nè, dơ nè, lấy xăng lau cái là hết nha anh em nha. Sản xuất 2017. Anh em không thích cái lớp sơn này anh em có thể xả ra, nó ra một cây phay xước nha anh em nha. Phay xước đầu bằng đít bằng. Tình trạng của nó là niêu nha anh em. Tình trạng niêu. Vỏ gục trùng 2017. Đó. Tình trạng niêu nha anh em. Anh em chốt muốn làm âm chỉnh lại nói em làm cho.
Win thì nó mắc tiền hơn dòng thường tí nha anh em. Số 400 nha anh em. Rồi em lên mẫu số 5 nha. Em lên đề số trước nha, là mã em lên sau. Mẫu số 5 em có con cây 2015 cốt đồng, mạ trắng ngọc trinh nha anh em nha. Thì mạ trắng ngọc trinh. Em đợi em tí. Được cái cốt đồng nha anh em nha. Đó. Mẫu số mấy này? Số 5 ha. Số 5. Ba 360 nha anh em. Mẫu số 6. Chủ đề đạo diễn quay phim cho anh em nha. Camera cốt đồng 216 luôn, phủ vàng. Hai 16. Cốt đồng luôn anh em nha. Xả ra đá zin đó. Số 6. 360. Rồi em lên mẫu số 7. Mẫu số 7 anh em, con này anh em cần chốt nè. Cốt đồng 215. Chủ đề ông tổ Zippo anh em nha. Cha đẻ của Zippo. 2015. Ông tổ Zippo. Đẹp, nhìn đẹp trai dữ ha. Không có ông này thì đâu có Zippo cho anh em mình chơi tới giờ đâu anh em ha. Rồi em lên mã số 7 đúng không? $450 nha anh em. Rồi em lên mẫu số 8 nha. Mẫu số 8 em có một cây gồng nha anh em nha. Cái này thì nó sơn tĩnh điện nha anh em nha. Sơn tĩnh điện mà nó sơn tới 2 lớp luôn. Cái lớp sơn bên ngoài nó nè, phải không ta? Lớp sơn bên ngoài lớp màu đen đó, mà ở trong nó có lớp sơn, thêm một lớp sơn màu vàng nữa. Cái này sản xuất 503, tình trạng nói chung là cũng còn rất là ok, có dăm nhẹ chỗ này nè ha.
Lớp sơn vàng còn nguyên nha anh em nha, không bị chóc nha, có lớp sơn đen thôi. Chủ đề rồng, nó sử dụng cái gột vàng 03 nha anh em, gột vàng cũng còn rất là đẹp nè. Tổng thể của nó là nguyên zin nha anh em nha, bánh bén. Cái đường vân này nhìn thấy đẹp ha anh em ha. Chung không cắn mấp gì mạnh đâu, nó chạy nhẹ nhẹ. Góc cạnh còn rất là ok nè. Vuột trời, anh em để em tí nha, anh xin phép để cái điện thoại xuống nha, nó bị lỗi kỹ thuật rồi. Nó lỗi kỹ thuật một tí anh em ơi. Mẫu số 8. $450 anh em. Rồi em lên mẫu số 9. Mẫu số 9. Mẫu số 9 em có một cây mạ bạc còn keo nha anh em nha, còn lớp keo 2K bảo vệ luôn nha. Cái này là 1998 nha, mạ bạc phủ keo. Cái này là không phải sơn nha anh em, cái này là nó làm âm ở dưới cái zip á, cái zip nó sẽ khắc ăn mòn nhẹ ở dưới ha, rồi nó ịnh cái miếng men lên nha anh em. Cái này nó men cái gì á đó. Nó chán men lên. Đây có logo Harley nè, nguyên cục máy Harley nha anh em nha. Đó, anh em nhìn cái đây đây, thấy không? Nó ịnh, nó khắc ăn mòn nhẹ vô, nó ịnh lên, nó chìm xuống anh em. Cái này lớp keo còn nguyên nè, ở trong một lớp mạ bạc còn rất là mới luôn á. Anh em không thích cái lớp keo này á, nó em xả cái lớp keo này cho anh em, ở trong một lớp bạc còn nguyên luôn á. Còn anh em thích bảo vệ cái lớp bạc ở trong thì khỏi cần xả cũng được. Nó cái lớp này chỉ là lớp keo thôi, nó chạy chỉ là lớp keo thôi, lớp bạc ở trong còn nguyên à, nguyên keo luôn á, còn nguyên keo luôn á. Bạc phủ dày tới trong luôn. Cái này 1998 nè, cái này chỉ xài lướt thôi anh em ơi, bánh xe còn điện thui luôn. 1998 bánh xe bán với anh em tổng thể nguyên zin. Đẹp quá. Số 9 em giao lưu với anh em 700 nha anh em nha. Chung cây này góc cạnh là không cắn mớp anh em, còn nguyên keo mạ bạc nha, giá trị lắm nha anh em nha. Rồi lên cái số 10 nha. Cái số 10 em giới thiệu với anh em một cây sản xuất năm 2000, tình trạng là có cắn dăm nha anh em nha. Có cắn dăm mà được cái chủ đề ác nè. Chủ đề là chiếc xe bên nước ngoài, chiếc xe để mà vận chuyển hàng hóa giúp bô anh em.
Zippo sẽ để trong cái thùng này. Nói chung là cái xe này xe container thôi, container, nhưng mà cái xe này là của hãng dùng để mà vận chuyển Zippo nha anh em nha, phân phối Zippo cho đại lý á. Cái này mã Niken nha anh em nha. Đó, 2000 nha, 2000 199, vỏ 2000 199 nha nè, lệch 1 năm cho phép của hãng. Đó, tổng thể là để xem kỹ. Tổng thể là bánh xe này là em đã thay rồi nha anh em nha. Bánh xe này em thay rồi nha. Chủ đề rất là ác nha anh em nha. Trừ bánh xe đã thay ra, còn ngoài ra là nguyên zin hết nha anh em. Số 10 500. Rồi 11 nha anh em. 11 em con cây sơn mài. Cái này cái chủ đề gì vậy? Chủ đề em nghĩ là chủ đề gắn anh em. Em nghĩ chủ đề gắn á. Sơn mài nha anh em nha. Tình trạng là quay sử dụng ít. 96 97 là 5 nha anh em. Đó, dòng sơn mài rất là đắt tiền nha anh em nha. Chủ đề gắn anh em ơi. Mấy con này mấy con gắn nè. Con gắn độc ở bên nước ngoài anh em. Qua sử dụng ít nha anh em nha. Bánh xe bán. Mẫu 11. Giao lưu với em 700. Đang quay 700. Rồi 12 nha anh em. 12 em có một cây mạ vàng nha anh em, mạ vàng trắng men nha, mạ vàng trắng men hai mặt luôn, mặt trước y gan như mặt sau luôn. Đây là nó sẽ được hãng khắc vân gắn nè, vân gì nè, sọc caro nè, rất đẹp luôn ha. Chủ đề Zippo. Cái này thì sản xuất năm 1991, sản xuất năm 91 nha anh em nha. Trên nằm trên đầu bằng đít bằng. Đó, 91 tổng thể rất là ok luôn. Đó. Cuộc mời giai đoạn 8893 nha anh em nha. Cuộc mời giai đoạn 8893. Cái này mà nó điêu một cái không dưới chiều gửi anh em ơi. Đẹp quá. Mặt trước y như mặt sau luôn.
số 12 750 nha anh em. Rồi em lên 13 em có một cây cờ Mỹ Phủ Sơn nha anh em nha, cờ Mỹ Phủ Sơn trên dòng rơm phơi xước, sản xuất năm 96. Tình trạng đẹp luôn nha anh em, vỏ đẹp luôn nha, vỏ như mới luôn á, không cắn không móp, vỏ còn tầm khoảng 98%. À, 94, 95, 96 nè, 96 ở đây, 96 vỏ cục trùng nha anh em nha, vỏ cục trùng, tổng thể nguyên zin nha anh em nha, bánh xe bán. Sao nó có bị hơi tối tối à. Mẫu số 12 nha anh em, 12. Có 13 chứ, 13. Zalo với em 550 nha anh em, 550. Rồi em lên cây 14 em lên cho anh em một cây Ottilia anh em nè, anh em. Đó. Tình trạng rơm bóng mà còn rất là đẹp nha anh em nha, nói chung là tình trạng niêu luôn á gì á. Ồ, nó niêu luôn anh em ơi, cái này niêu luôn. 96 nè, lệch 1 tháng à, cái này niêu nha anh em nha, chưa thông đá ha, chưa thông đá. Chưa thông đá nha anh em nha, dạng niêu. Mẫu số 14 750 anh em, tình trạng niêu nha, cái này niêu nha, 750. Rồi cây cuối cùng nha anh em, cây 15. Cây 15 em lên cho anh em một cây sơn tĩnh điện nha anh em nha, cây này đẹp lắm nha, cây này 91 hay gì nè, 91 nè, đó. Vỏ cuộc dùng 1991 nè, 91 gõ luôn, đẹp luôn. Tổng thể là nguyên zin nha anh em nha, nguyên zin. Phủ Sơn, chủ đề Zippo đắp nổi anh em nha, Zippo đắp nổi chuyện vàng nha, cây này rất là đẹp luôn. Cây này độ mới còn đến 95% nha anh em nha, góc cạnh thì rất là ok. Và cây cuối cùng giao lưu với anh em mẫu số 15. $850 anh em. Rồi em xin kết thúc clip tại đây nha. Em cảm ơn em nãy giờ đã xem hết clip. Anh em nào thấy ưng cây nào thì chụp màn hình nhắn tin qua Zalo giúp em nha. Em cảm ơn em rất là nhiều. Chúc anh em có một buổi tối an lành, ấm áp, vui vẻ bên người thân nha anh em. Cảm ơn anh em đã ủng hộ em trong suốt thời gian qua nha. Rồi xin chào và hẹn gặp lại anh em ở những clip tiếp theo nha. Bye bye anh em.